Joshua Dan, một người dùng cơ bản trên nền tảng TikTok. Tuy nhiên, gần đây trên trang cá nhân của mình, Dan đã có chia sẻ một cảnh phim đáng lo ngại được quay lại bởi một camera giám sát bên trong phòng con gái anh. Anh ta nói rằng ban đầu hai vợ chồng anh lắp đặt camera với mục đích theo dõi con bé. Nhưng một thời gian sau, những hiện tượng kỳ lạ không thể giải thích bắt đầu xảy ra với con gái anh. Khi đó đã hơn 11 giờ đêm, nhưng đứa con gái nhỏ vẫn chưa chịu đi ngủ. Đột nhiên con bé lại có những hành động kỳ lạ như thế này. Sau khi hai vợ chồng Dan xem lại cảnh quay, hai người đã có hai suy nghĩ khác nhau. Vợ Dan cho rằng con bé đã tự chui vào gầm giường, nhưng Dan thì không tin như vậy, giống như con bé đã bị một thứ gì đó kéo vào trong. Bởi rõ ràng con bé đang sợ hãi và liên tục gọi mẹ trong khi cơ thể của nó đang bị kéo vào trong như thế. Sở dĩ vợ Dan nghĩ rằng con bé tự chui vào gầm giường là vì khi cô đi vào và nâng chiếc giường con lên, cô không nhìn thấy có gì bên dưới ngoại trừ con bé. Điều duy nhất cô nhận thấy lúc bấy giờ là con gái bé nhỏ của cô đang khóc ngất lên và nhìn chằm chằm vào gầm giường như thế. Để tìm ra câu trả lời chính xác chuyện gì đã xảy ra với con gái, hai vợ chồng đã đồng ý chia sẻ cảnh phim đáng lo ngại này lên trang TikTok. Không lâu sau đó, cảnh phim đã thu hút hơn 15 triệu lượt xem và đa số người xem đều đồng tình với Dan. Đứa con gái nhỏ của anh đã bị kéo vào gầm giường bởi một thứ gì đó đen tối không thuộc về thế giới này. Nhưng với góc nhìn của bạn thì sao? Bạn có cho rằng con bé bị kéo hay nó tự chui vào trong và mắc kẹt ở đó? Những cảnh quay sau đây được lấy từ các camera an ninh trên một con phố nào đó ở Philippines. Khi đó, một cô gái trẻ mặc áo đỏ đang đi trên đường được chú ý, bởi trước đó đã có điều không hay xảy ra với cô ấy. Và khi theo dõi, người ta đã nhìn thấy những điều kỳ lạ, giống như là một điểm báo trước sẽ có chuyện không hay xảy ra với người này. Xem nha. Ito sa may Maligayas lang dyan. Yan ang mabuti sa mga lang yung ang tanong. Yung glitch doon, masira yung CCTV natin. Yun na. Check kay Sanchez yung CCTV, bakit ganyan? Wala yung ulo. Matingin ng bangka. Lúc bấy giờ, hình ảnh cô gái trên camera bị lỗi theo một cách kỳ lạ. Nó luôn khiến cho cô gái mất đi phần đầu. Điều kỳ lạ đáng sợ này không chỉ xảy ra một lần, mà ở mọi góc quay khi cô gái đi qua, nó luôn xảy ra như vậy.
Như bao người xem khác, mình cũng nghĩ do camera bị lỗi mà thôi, đâu có gì phải bàn luận ở đây. Nhưng sau khi xem và biết được những sự cố tưởng chừng như lỗi kỹ thuật kia lại có liên quan đến tâm linh. Đối với đa số người dân Philippines, nếu một người khi chụp ảnh mà bị mất đi phần đầu thì có nghĩa là người đó sẽ sớm về thế giới bên kia. Điều đó vẫn chưa đủ rõ người, vì chỉ ít phút sau, điều không may này xảy đến với cô gái đó. Ayun no, bilis. Ayun, nawala ng pwede. Một chiếc xe bus không rõ nguyên nhân vì sao mất lái, giữ nguyên tốc độ lao thẳng về phía cô gái áo đỏ kia. Và sau vụ tai nạn, cô gái trẻ đó không qua khỏi. Bây giờ thì bạn đã biết vì sao người ta chỉ chú ý đến cô gái này. Nhưng có những chi tiết không ngờ khi họ điều tra đã thể hiện thông qua camera như vậy. Vào một buổi tối như thường lệ, sau khi dùng bữa thì cả nhà thư giãn trong phòng khách, đột nhiên đứa con gái nhỏ của Trinity có những hành động kỳ lạ như thế này. Y'all, I don't know who she playing with, but it's an invisible person, and they're tickling her. They're doing well, look at Stop. Who playing with you, baby? The angel? And I pray so much, it can't be no bad spirit in here. Because I pray so much over this house. Hey. You play with your granny? You play with your granny? Wow. You play with your granny? She is really interacting. Oh my goodness. Oh my goodness. Who is that? Who is playing with my baby? Như bao người xem khác, Trinity có nhiều câu hỏi nhưng vẫn chưa có đáp án, và kèm theo đó là sự lo lắng vì không rõ đứa con gái 1 tuổi của mình đang chơi đùa với điều gì. Nhưng rõ ràng là con bé rất vui và thích thú. Kỳ lạ hơn nữa, vào một khoảnh khắc nhất định, bé gái có một phản ứng như thể có ai đó cu lát, khiến nó rút người lại và nói stop. Stop. Vì không thể giải thích được sự việc kỳ lạ đêm hôm đó, nên Trinity đã quyết định chia sẻ video lên trang cá nhân. Kèm theo đó là một dòng trạng thái: tôi thề là trẻ con có thể nhìn thấy được những thứ mà chúng ta không thể thấy. Con gái tôi dành trọn 1 phút để chơi với thứ đó, và thậm chí nó còn nói dừng lại, như thể thứ đó làm cho con bé cảm thấy nhọc. Video nhanh chóng lan truyền, thu hút được nhiều sự quan tâm từ cộng đồng và đã tạo ra không ít những cuộc tranh luận từ người xem. Một số nói rằng với sự phát triển trí não của trẻ con thì việc chơi với một người bạn tưởng tượng như trong video không có gì lạ cả. Hiện tượng này có tên gọi khoa học là Imagination Native Play, nghĩa là trò chơi tưởng tượng. Ngoài ra, não bộ của trẻ nhỏ chưa hoàn thiện trong việc phân biệt ranh giới giữa thực tế và tưởng tượng. Do đó, những hành động như cười, né tránh hay nói stop trong trường hợp này đều có thể chỉ là một phản ứng tự nhiên khi trẻ nhập vai vào một trò chơi tưởng tượng nào đó. Bên cạnh đó cũng có không ít người cho rằng những trường hợp nhìn thấy và kiểu như đang tương tác như thể thật sự có một ai đó như trong video của Trinity cũng không phải hiếm. Họ tin trẻ con có thể cảm nhận và thấy được những điều mà người lớn không thể, như đoạn video này. Stop. Vậy liệu trong trường hợp của Trinity, con gái của cô chỉ đơn giản đang chơi một trò chơi tưởng tượng, hay thật sự đang tương tác với một ai đó mà người lớn không thể thấy? Trong số các bạn có ai đã nhìn thấy hiện tượng tương tự như trong video này chưa? Nếu có, hãy chia sẻ bên dưới nha.
Stop. Cảnh quay an ninh sau đây. Kênh không rõ nguồn gốc của nó, nhưng theo người chia sẻ cho biết, nó được quay lại bởi một trong những camera an ninh bên trong khu sân sau của một ngôi nhà ở vùng quê Long Xuyên, Việt Nam. Người chia sẻ cảnh quay cho biết khi sự việc xảy ra đã hơn 10 giờ đêm, khung giờ mà mọi hoạt động bên ngoài đã dừng hẳn. Và cũng chính lúc này những con chó trong xóm bắt đầu làm nhiệm vụ của mình, đó là trông chừng nhà cho gia chủ. Nhưng đôi khi thứ mà chúng thấy không phải là một tên trộm hay một ông say xỉn nào đó đang đi siêu vẹo trên đường, mà là một thứ rác khác, giống như cảnh quay này. Xem nha. Lúc bấy giờ bên kia khu sân sau xuất hiện một thứ gì đó không rõ hình thù đang di chuyển từ trái sang phải và dần tan biến khỏi tầm nhìn camera. Đến bây giờ người ta vẫn không thể xác định đó là gì. Chỉ có những con chó ở gần đó nhìn thấy và sủa liên hồi như muốn xua đuổi thứ bí ẩn kia. Một số người sau khi xem qua cảnh quay đã có lời giải thích. Hình dáng kia là một người bình thường. Vì khoảng cách xa, trời lại tối nên camera không thể lấy nét được người kia, và kết quả cho ra là một hình ảnh mơ hồ như là một làn sương mờ như vậy. Nghe có vẻ hợp lý, nhưng số khác lại không hoàn toàn đồng ý. Bởi rõ ràng khung cảnh xa xa và nhắc là những con chó kia không bị mất một chi tiết nào cả. Duy chỉ có thứ không thể xác định kia là mờ ảo, khó nhìn thấy mà thôi. Nếu bạn có lời giải thích hợp lý cho cảnh quay an ninh này, bạn hãy mạnh dạn đặt nó dưới phần bình luận nha. Một người phụ nữ có tên là Brené Brown đã có chia sẻ một cảnh quay kỳ lạ lên trang cá nhân cách đây không lâu. Chuyện là vào một đêm nọ, khi cô đang nằm thư giãn với con gái trên ghế sofa, không khí lúc đó đang vui vẻ, đột nhiên Maya, con gái cô, bắt đầu có những cử chỉ khác lạ như thế này. Okay, so we're at home. It's just me and my daughter tonight. I don't know what is going on, but she is like, she's acting super weird. She keeps peering over the couch, and it looks like she's looking at something or someone. You know when people say like kids have imaginary friends and all that kind of thing, like it's giving that. And she keeps looking over there, but she's like getting really upset and scared, and then puts her face back down like this. I'm kind of freaking out a little bit because I'm like, is there someone you can see that I can't? She's like heavy breathing. It looks like she's really freaked out. What's wrong? Like, there's literally nothing there. This is honestly freaking me out. What are you looking at? Oh my god. Oh. Bye. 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 Okay, no. No one's there, honey. Should I be scared right now? Hey. You go. Oh, Bye. Maya, what are you waving at?
Okay, this is so bizarre. It's like she can see something and she's scared of it. Rennie nói, khi đó đang vui thì con bé bắt đầu ít nói và nhìn chằm chằm về một hướng như thế, rồi bất ngờ vẫy tay chào tạm biệt một ai đó mà cô không thể thấy. Bye. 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 Điều đáng nói là sau khi Maya vẫy tay chào như thế, nó trở nên rụt rè và ngồi khép mình vào một góc, giống như nó cũng đang rất sợ một thứ gì đó. Và Rennie còn cho biết thêm một chi tiết kỳ lạ nữa, đó là từ trước đến nay con gái cô chưa bao giờ có những cử chỉ lạ như vậy. From my daughter. I had never, I swear, I've never seen her act like that ever before. It honestly well and truly freaked me the F out. I was so scared. I was home alone. Và theo như cô tìm hiểu thì trong quá khứ, ngôi nhà hoàn toàn không có điều gì đen tối xảy ra cả. Nhưng khi Rennie ra soát lại trong trí nhớ, cô ấy đã hồi tưởng lại được câu chuyện sau đây. When I was Maya's age, well, I was 2, my daughter's 1, I lost my dad. He was 19 years old. He was very, very young. It was quite horrible, although I didn't understand it at my age that I was. But, I mean, if he was coming to visit her and say hello, happy days. That'd be beautiful. Vậy hành động lạ này của Maya liệu có phải là lời chào tạm biệt mà con bé muốn gửi đến người ông đã mất năm xưa? Bye. Bye. Nếu đúng theo những gì người mẹ Rennie nói thì cảnh quay này sẽ là một kỷ niệm đáng nhớ hơn là đáng sợ, phải không bạn? Bye. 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 Sam Rosie, một tài xế người Indonesia, thường xuyên chia sẻ các video do chính mình ghi lại trong những chuyến đi đường dài. Vào một đêm, khi đang trên đường đến điểm giao hàng, Sam lái xe qua một đoạn đường vắng không có ánh sáng. Ngay sau khi băng qua một cây cầu, chiếc xe bất ngờ tắt máy, đứng im giữa đường. Ya bener. Bener sampean. Bener sampean. Apa jenenge? Tibae mesinku sing keder. Dudu iki. Hawa ne. Sam hoàn toàn không hiểu vì sao là như vậy, bởi trước đó không lâu, chiếc xe đã được anh bảo dưỡng định kỳ và hiện tại nó đang trong tình trạng tốt. Trong lúc bối rối tìm cách xử lý, một sự việc không thể lường trước đã xảy đến với anh ta. Aku saiki ngomong yo. Mambune moro-moro mambune gak enak lur. Mambu melati campur amis. Sapa iku? Sapa? Si ambu amis lur yo. Ayo. Sapa? Sapa iku? Cuk, sapa iki? Welut. Welut. Muncul lo. Loh. Lur. Sapa yo? Một thứ mùi nồng nặc vô cùng khó chịu đột nhiên bốc ra, nhưng Sam không biết nó đến từ đâu, khiến anh ta phải dùng áo che mũi lại. Và cùng lúc đó, anh ta nghe thấy tiếng động phát ra bên kia xe. Và khi nhìn xuống gầm, Sam đã giật mình khi nhìn thấy một đôi chân của ai đó dường như đang lơ lửng, như thể người đó đang bám tay vào đâu đó phía trên. Và sau cuộc chạm trán kỳ lạ, chiếc xe của anh vẫn cứ nằm lì, không thể khởi động, nên anh ta quyết định rời đi tìm sự giúp đỡ. Đoạn video nhanh chóng thu hút hơn 1 triệu lượt xem và hàng nghìn lượt tương tác. Một số người xem nói rằng đôi chân kia không phải của một người bình thường mà có thể là dấu hiệu của những điều khó lý giải hơn. Ví dụ như cái mùi hôi nồng nặc mà Sam ngửi thấy, rồi đến chiếc xe đột nhiên không thể nổ máy. Tuy nhiên, ở một góc nhìn khác, người ta không tin vào những gì Sam đang cố diễn đạt. Vì khi mọi chuyện xảy ra, anh ta là người duy nhất trong khung hình, không còn ai khác để kiểm chứng những gì anh ta nói và đã nhận thấy đều là thật. Có thể tất cả chỉ là một trò gian dựng tinh vi do chính anh ta sắp đặt trước, mục đích để tạo ra tiếng vang trên mạng xã hội.
Đến bây giờ video này của Sam vẫn thu hút được nhiều sự hiếu kỳ, đồng thời cũng tạo ra nhiều cuộc tranh luận như trên. Nhưng với góc nhìn của bạn thì sao? Ngay khi khoảnh khắc chiếc xe đột ngột tắt máy, cho đến cái mùi nồng nặc mà Sam đã ngửi thấy, rồi thì không lâu sau đó anh ta phát hiện ra đôi chân này. Liệu tất cả là một sự kiện khó lý giải, hay sau cùng đó chỉ là một trò biệp tinh vi? Hãy cho mình biết suy nghĩ của bạn bên dưới nha. Nếu bạn thấy những phân tích này hữu ích, ngay trên màn hình bên trái là playlist với những video cùng chủ đề. Hãy chọn vào đó để khám phá tiếp. Và đừng quên đăng ký kênh, bật chuông để không bỏ lỡ video mới mỗi tuần. Chúng ta sẽ gặp lại nhau ở video tiếp theo với nhiều dữ liệu kỳ lạ và đáng phân tích hơn nữa.